Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm croissant slam. Đầu tiên chúng mình cùng xem nguyên liệu gồm những gì nhé. Thứ nhất, keo sữa. Thứ hai, vaseline. Thứ ba, nước giặt. Dụng cụ thì gồm có một cái bát lớn, một cái thìa và một cái kéo. Bây giờ chúng mình cùng bắt đầu làm nhé. Như vậy chúng ta làm xong rồi, trông nó thật tuyệt vời phải không các bạn? Và bây giờ chúng ta cùng tận hưởng thành quả nhé. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình nhé. Đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ với bạn bè. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Bye bye.